Việt Nam vô Việt Nam trái tim từ ai, vì tổ quốc đầy thép vung lên, vì tự do anh dũng xung phong diệt trừ ngoài xâm chỉ phường hại dân bè lũ vô nhân. Việt Nam vô Việt Nam hiến đích xa thân, Việt Nam vô Việt Nam hiếu trung thành tín, vì nơi giống tu dưỡng tâm thân, vì hậu sinh anh dũng nêu gương, dù đầu lửa thân dù hình hải tan quyết không từ nan. Đây dòng máu thiêng 4000 năm bất khuất kiên cường, đây dòng máu thiêng Việt võ sinh hiến dâng tổ quốc, đây hồn nước non ngọn đuốc thiêng anh sáng soi đường, cách mạng tâm thân vô Việt Nam lửa.